Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món gà lên mâm. Nguyên liệu chính của món này chính là thịt gà. Từ thịt gà đó, mình chế biến được món súp nè, món gỏi nè, rồi chả giò và món gà nướng rất là ngon. Thì cái món gà lên mâm này phù hợp với những cái bữa tiệc sum họp gia đình, hoặc là nếu mà mình có khách nước ngoài thì họ thích lắm luôn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món gà lên mâm này với Diễm nha. Ở đây Diễm có một con gà, cái này là gà nuôi thả vườn ha. Ở Na Uy thì gà ta không có đâu, mình chọn gà nuôi thả vườn thì cái thịt nó sẽ dai, nó ngon hơn. Và cái con gà này cái trọng lượng của nó là 1,5 kg nha. Bây giờ gà mình sẽ mang, mình sơ chế tí xíu, mình rửa sạch, mình dùng muối với lại rượu hoặc giấm cũng được ha, mình chà sát da gà. Nếu mà mình muốn xem cách sơ chế gà thì mình xem trong video gà nướng xôi bắp Diễm có chia sẻ rồi nha. Gà sau khi mà mình rửa sạch rồi thì bây giờ mình chia đôi cái con gà ra. Thì nếu mình thích ăn phao câu thì mình để lại ha, nhà Diễm không thích nên là Diễm cắt bỏ. Thì Diễm thích nướng hai cái đùi, vì vậy Diễm sẽ chia hai cái đùi ra riêng và phần ức với phần cánh ra riêng. Thì mình dùng kéo hoặc dao cũng được ha, mình cắt rất là dễ. Mình cắt theo cái thớ thịt của gà nè, cắt hai bên cái mé đùi trước, sau đó ngay cái phần sống lưng đó, và mình cắt đôi ra. Thì tùy mình thích mình có thể mua đùi gà rồi ức gà mình làm cũng được. Đó, cái phần này thì Diễm sẽ để Diễm làm súp và gỏi. Còn hai cái đùi thì bây giờ mình đi ướp gia vị để mình làm cái gà nướng. Đùi gà này thì bên dưới nó có cái lớp da này Diễm thấy nó không có được đẹp lắm, vì vậy mình cũng dùng kéo mình cắt, mình bỏ đi ha. Sau đó mình sẽ dùng cái mũi dao nhọn đó, mình xẻ phần trong của thịt gà như vậy, giúp cho lúc mà mình ướp cái gia vị nó sẽ thấm vào, nó ngon hơn. Để pha gia vị thì Diễm có một cái trái ớt đỏ ha, cái này là ớt cay nha. Nếu mà mình thích ăn cay nhiều hơn thì mình cho thêm. Một cái tép tỏi này Diễm cân được 5 gram. Khoảng 3 củ hành tím nhỏ thì Diễm cân được 10 gram. Mình nêm vào trước 1 muỗng cà phê đường, và bây giờ mình sẽ giã cho cái hỗn hợp hành tỏi ớt này nó thiệt là nhuyễn nha. Nhuyễn như vậy thì lúc mà mình ướp nó mới thơm. Sau khi giã nhuyễn thì Diễm cho vào 1/2 muỗng cà phê muối, 1,5 muỗng cà phê bột nêm gà, 1/2 muỗng cà phê bột ngũ vị hương, 1 muỗng cà phê nước tương, cái này Diễm dùng nước tương chấm nên nó nhạt nha, và 1 muỗng cà phê mật ong. Sau đó mình sẽ khuấy cho cái hỗn hợp gia vị này nó thiệt là đều với nhau, rồi mình mang mình ướp vào trong con gà. Mình nên đeo bao tay vào mình ướp thì mình giống như mình bóp, mình massage, nó sẽ thấm cái gia vị hơn. Ngay những cái chỗ phần hồi nãy mình xẻ thịt ra đó thì mình dùng cái ngón tay đó, mình nhét cái gia vị vô cho cái miếng gà nó thấm, nó ngon. Mình đậy kín lại và mình để cho thịt gà nó thấm 2 tiếng. Còn nếu mà lâu hơn thì mình cất vào trong tủ lạnh nha. Bây giờ mình đi chuẩn bị nấu cái nước súp. Lấy một cái nồi đó, Diễm cho cái ức gà và cánh gà vào. 1/2 củ hành tây, cái củ hành này Diễm cân nó 160 gram 4 cái tép tỏi thì khoảng 20 gram. 5 cái rễ ngò, nếu không có thì mình không cho ha, nhưng mà có thì giúp cái nước súp của mình nó thơm hơn. Diễm đông vào 1,2 lít nước. Bắt nồi nước súp lên bếp, và bây giờ Diễm nêm thêm vào 1 muỗng cà phê muối, giúp cho cái bọt dơ ở trong gà nó ra, mình hớt thì cái nước lèo nó sẽ trong hơn. Đó, mình nấu cho nó sôi, khi mà nó sôi và có bọt nổi lên thì mình hớt bọt nha. Sau khi hớt bọt sạch rồi thì mình đậy nắp lại và mình nấu trong vòng thêm 30 phút nữa, tức là tính từ lúc mà cái gà này nó sôi tại vì Diễm cũng muốn nấu lâu tí xíu cho cái nước súp của mình nó ngọt đó, nhưng mà cái thịt gà này nó cũng dai, cho nên mình nấu như vậy là vừa chín tới cũng rất là ngon. Sau 30 phút thì mình sẽ vớt thịt gà ra. Nếu mà mình thích cái da giòn thì mình có thể ngâm liền vào trong nước lạnh ha. Diễm thì Diễm không có ăn cái da gà nên Diễm không có làm. Sau đó mình sẽ vớt hết phần rễ ngò nè, củ hành tây và tỏi ra. Vậy là nồi nước súp mình có rồi, mình để ở đây ha.
Gà mình vớt ra và bây giờ mình để cho nó nguội ha, mình xé liền thì cái nước ngọt trong thịt gà nó bị chảy ra ngoài hết. Diễm đi làm cái củ hành ngâm giấm chua ngọt thì Diễm có 50ml đường và 50ml giấm, cộng thêm 100ml nước lạnh. Khuấy cho đường nó tan hẳn, sau đó mình sẽ lấy một cái củ hành tây đó, mình cắt nhỏ thì cái củ hành này Diễm cân nó khoảng 150g. Mình ngâm trong cái hỗn hợp giấm đường này ít nhất là 1 tiếng nha. Nếu mà mình không thích ăn củ hành có cái vị nồng nhiều thì mình sẽ ngâm lâu hơn. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị nấu xôi, thì xôi này là Diễm đã nấu sẵn rồi. Cái cách làm thì Diễm cũng đã có chia sẻ trong video gà nướng xôi bắp á. Diễm để link trong phần miêu tả video để cho mình xem mình làm theo ha. Hoặc là nếu mà mình không thích mình cũng có thể nấu xôi lá dứa cũng rất là ngon. Tiếp theo là chả giò gà, thì chả giò gà Diễm cũng đã có video Diễm chia sẻ rồi. Cái chả giò này mình làm đơn giản nhưng mà thật sự ăn ngon lắm luôn. Chả giò này mình có thể làm trước, tức là mình chiên sơ cho thịt gà nó chín á, rồi khi ăn mình sẽ chiên lại trong dầu hoặc là cho vào trong cái nồi chiên không dầu. Thịt gà sau khi nguội rồi thì bây giờ mình sẽ xé thịt ra nha. Mình xé thịt á, thì một phần, cái phần này là 100g nè, mình cho vào trong cái nồi súp thì mình sẽ xé cho nó nhuyễn tí xíu ha. Đó là như vậy. Phần thịt còn lại á, thì mình xé cho to hơn, thì nó bao gồm ức gà và cái phần cánh. Đó, cái này Diễm để qua một bên. Bây giờ mình đi chuẩn bị nấu súp trước. Mình pha hỗn hợp cái bột năng để làm cho cái súp nó đặc đó. Thì Diễm có 5 muỗng canh bột năng và 5 muỗng canh nước. Cái trong video thì Diễm quay có 4 muỗng canh, nhưng mà cái lúc mà Diễm làm thì Diễm phải pha thêm tí xíu nữa. Vì vậy mình cứ pha 5 muỗng canh bột năng và 5 muỗng canh nước đi, rồi mình cho vô từ từ ha. Khuấy ra cho thật là đều nha. Rồi mình để qua một bên, mình sẽ đi chuẩn bị cái trứng luôn để mình cho vào trong nồi súp. Thì trứng á, mình sẽ sử dụng trứng gà ha. Đó, Diễm đập cái trứng này ra được cái trứng đôi nè. Sau đó mình sẽ đánh cho cái trứng này nó tan, lòng đỏ và lòng trắng á, nó hòa đều với nhau. Bắt lại cái nồi nước súp lên bếp nha. Mình sẽ nêm nếm lại ha. Bây giờ Diễm cho vào 2/3 muỗng cà phê muối, 3 muỗng cà phê bột nêm gà, 2 muỗng cà phê đường phèn. Và mình nấu cho cái hỗn hợp nước súp này nó sôi lên. Nếu có bọt thì mình hớt bọt. Mình nên nêm từ từ và mình nếm nha. Tại vì lúc mà mình nấu có thể nước nó cạn hoặc là nước nó còn nhiều quá. Khi mà cái nước nó sôi thì bây giờ mình lấy cái thịt gà luộc hồi nãy đó là 100g, mình cho vào. Cho vào thì đợi nước sôi lại đó, Diễm sẽ cho bột năng vào. Mình để cái lửa làm sao cho nước nó sôi nhẹ ha, và mình cứ cho từ từ. Diễm cho quen tay nên Diễm cho hết, nhưng mà nếu mà mình chưa quen thì mình nên cho từ từ ha, mình để mình dễ kiểm tra cái độ sánh đó. Đó, như vậy là ngon nè. Khi mà nước súp sôi trở lại thì mình lấy trứng mình cho vào. Mình cứ đổ từ từ vào ha, nếu mà mình thích nó nhuyễn thì mình đánh cho nó nhanh tay, nhưng mà nhuyễn quá cũng không có ngon. Đó, cho để nó tạo thành những cái giống như là thịt cua gì đó. Đó, mà mình khuấy nhẹ ra. Rồi Diễm cho thêm trứng cút vào ha. Trứng cút thì mình đã luộc rồi, còn nếu mà mình không thích trứng cút thì mình cũng có thể cho nấm vào cũng ngon nữa. Cuối cùng mình sẽ cho vào 1 muỗng canh dầu mè, giúp cho cái nồi súp của mình nó thơm hơn đó. Đó, mình khuấy nhẹ. Vậy là mình đã xong cái nồi súp gà rồi. Bây giờ mình đi nướng gà nha. Thì hôm nay Diễm sẽ sử dụng cái nồi chiên không dầu. Tại cái miếng gà này nó cũng nhỏ đó. Đó, mình cho miếng gà vào, mình để cái mặt da ở trên. Và nếu mà cái phần hành tỏi ớt nó còn trên da gà đó thì mình lấy ra nha, tránh cho khi mà mình nướng á, nó bị khét á, không có ngon. Sau đó mình sẽ lấy một ít dầu đó, mình phết lên trên cái da gà, giúp cho cái da nó không có bị khô, đồng thời cũng phết bớt đi cái phần gia vị đó. Diễm lấy một cái giấy nhôm, Diễm đậy lên trên để khi mình nướng cái da nó không có bị cháy. Và mình đậy cho chắc ha, tại vì quạt nó dễ thổi cái giấy nhôm bay lên đó. Mình sẽ nướng ở cái nhiệt độ là 180 độ C, đầu tiên là 15 phút nha. Sau 15 phút thì mình mở lò ra và mình phết thêm một lớp dầu lên trên gà nữa. Mình cũng có thể nướng bằng lò nướng ha. Thì cách nướng bằng lò nướng Diễm cũng đã có chia sẻ trong video gà nướng xôi bắp rồi đó. Đậy giấy nhôm lên lại và bây giờ mình tiếp tục mình nướng ở nhiệt độ là 180 độ C. Và bây giờ mình chỉ nướng thêm 10 phút nữa thôi nha.
Sau 10 phút á, thì mình mở hẳn cái giấy nhôm ra và mình lại phết thêm một cái lớp dầu nữa. Mình sẽ nướng thêm gà ở nhiệt độ là 180 độ C, thêm từ 2 cho tới 3 phút nữa. Cái lúc này mình nên canh nha, tại vì không đậy giấy nhôm thì cái da gà nó rất là mau bị vàng hoặc là nó bị cháy đó. Thì Diễm nướng á, Diễm canh lúc này là khoảng 2 phút rưỡi á, Diễm mở ra Diễm xem thì Diễm thấy cái gà nó đã nướng đạt. Rất là thơm luôn. Mình có thể kiểm tra gà chín hay không bằng cách dùng cái chiếc đũa đó và mình xiên vào trong ngay chỗ cái phần đùi đó. Rồi mình ấn ra, nếu mà cái nước nó chảy ra trong như vậy thì cái gà của mình nó chín ngon ha. Mình để gà trong cái nồi chiên không dầu luôn nha, cho nó nghỉ 30 phút rồi mình hãy mang ra mình chặt. Bây giờ Diễm đi làm gỏi thì Diễm pha 1 muỗng cà phê muối, mình nên dùng muối biển hoặc là muối hồng Himalaya nó sẽ ngon hơn. 1/2 muỗng cà phê tiêu, mình trộn lên cho thật là đều và mình cho cái hỗn hợp muối tiêu này vào trong cái thịt gà. Mình nên cho từ từ ha, để mình dễ điều chỉnh cái vị mặn đó. Cho vào thì mình trộn lên thật là đều rồi mình ăn thử nha. Nếu mà mình thấy lạc thì mình cho thêm. Sau khi vừa ăn rồi thì Diễm sẽ cho cái củ hành ngâm chua ngọt vào. Thích ăn nhiều thì mình cho nhiều ha, Diễm thì Diễm cho hết cái phần củ hành này vào luôn. Trộn lên cho thật là đều và Diễm vắt thêm khoảng 1 muỗng canh á, nước cốt chanh vào. Mình cũng nên vắt từ từ thôi, tại vì mình dễ điều chỉnh đó. Nếu mà mình vắt nhiều quá nó chua thì khó điều chỉnh hơn. Đó, mình nên dùng bao tay á, mình trộn như vậy nó sẽ đều hơn. Sau đó mình lấy rau răm đó, mình cắt nhuyễn nha, rồi mình cũng cho vào. Thì khoảng 1 nhúm rau răm á, cho phân nửa trước, trộn lên cho thật là đều rồi cho hết phần còn lại. Cái món gỏi gà này tuy mình trộn rất là đơn giản nhưng mà ăn ngon lắm luôn á. Gà nướng sau khi nguội thì bây giờ mình chặt ra thành từng cái miếng nhỏ. Đầu tiên á, mình sẽ cắt 2 cái đùi ra trước. Đó, mình cắt ra rồi ngay cái khớp của nó đó, mình bẻ ra tí xíu mình thấy là mình cắt ra. Thì gà này nó cũng mềm á, nên Diễm thấy cắt rất là dễ. Cái gà này dù mình nướng bằng nồi chiên không dầu nhưng mà cái thịt của nó không hề bị khô, nó có cái độ dai, ngon lắm. Mình làm thêm tí xíu muối ớt xanh để mình chấm với thịt gà, thì Diễm có 2 trái ớt xanh ha. Để làm muối ớt xanh thì mình nên sử dụng muối biển á, thì Diệp thấy nó ngon hơn, tại vì nó không có quá mặn và cái hậu nó lại ngọt đó. Diễm cho thêm 1 muỗng canh đường, mình cũng có thể sử dụng đường thốt nốt nha. Mình dầm ra ớt cho nó thật là nhuyễn. Khi mà nhuyễn rồi á, thì mình cho nước cốt chanh vào thì Diễm cho 1 muỗng canh. Mình cũng có thể cho từ từ để điều chỉnh cái vị chua theo cái khẩu vị nhà mình. Muối ớt xanh này nó sẽ có cái vị cay nha, chua, ngọt, mặn, rất là hấp dẫn luôn. Rồi bây giờ mình đi trình bày cái mâm gà của mình, thì mình để sẵn một cái tô ngay giữa để mình múc súp nè. Sau đó mình sẽ xếp gà nướng lên. Tiếp theo là xôi bắp. Xôi này á, Diễm nấu để được 3 tiếng rồi mà nó vẫn còn mềm dẻo rất là ngon. Và chả giò nè. Chả giò thì mình cứ để vài cuốn ha, khi nào mà hết á, thì mình châm thêm lên. Và gỏi cũng vậy nữa. Và mình có thêm tí xíu rau xanh nữa. Rau xanh thì mình có xà lách nè, và các loại rau thơm như rau răm nè, tía tô, giáp cá hoặc là húng lủi. Chả giò nếu mà mình có 10 khách Tây á, thì họ không ăn được nước mắm á, thì mình dùng tương ớt ngọt ha, không ấy thì mình làm nước mắm mình chấm cũng được. Sau đó mình sẽ múc súp ra tô. Mình múc súp ra tô như vậy để trình bày cho đẹp, hoặc là mình múc ra cho khách từng chén nha. Mình rắc một tí xíu hành lá lên nè. Tiếp theo là ngò rí cắt nhuyễn và tiêu ha. Thích ăn cay thì cho nhiều nhiều tí xíu cho nó thơm. Và gà thì mình sẽ chấm chung với lại cái muối ớt xanh, mình để ở đây luôn. Gỏi á, mình rắc thêm tí xíu hành phi lên cho nó vừa thơm và ăn trúng hành phi giòn giòn nha. Vậy là mình đã hoàn thành xong món gà lên mâm rồi. Nếu mà mình làm theo trình tự thì thật ra không có gì mà khó khăn hết. Một cái bữa tiệc thật là hấp dẫn cho cả gia đình và khách mời nữa. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được bữa ăn thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.